Đứng ở trên này thì mới thấy là wow, thực sự là đây là một cái thành phố cực kỳ là phát triển và năng động. Thoải mái mà ngắm bởi vì là quá là nhiều đi và quá là xinh đẹp đi. Xinh lắm. Đây, đó. Mà Trùng Khánh này cũng là phim trường của rất là nhiều những bộ phim nổi tiếng về cổ trang, và họ đến những khu vực phố cổ của Trùng Khánh này để... Đây là một trend rất là nổi bật trên抖音, TikTok của Trung Quốc. Một trong những cái khu phố dành cho người lao động tại thành phố Trùng Khánh này, và cũng là một trong những khu ổ chuột tại thành phố này. Và bếp hổ là nơi chuyên cung cấp nước nóng. Và trước khi máy nước nóng ra đời thì đây là hệ thống cung cấp nước nóng mà mọi hộ gia đình trong thành phố đều không thể thiếu. Những cái chiếc xe ô tô nhưng mà nó là 3 bánh mọi người ạ. Buồn cười cực kỳ luôn, nhìn lạ không đỡ được. Cũng không rõ là cái quả gì nữa. Ăn nó rất là giòn luôn. Và quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh di chuyển đến một khu phố cổ, nơi còn gọi là hóa thạch sống của nền văn hóa Trùng Khánh, có chiều dài lịch sử hơn 2.300 năm. Nơi này cũng từng là pháo đài cổ từ thời Tam Quốc trước năm 246 trước công nguyên, kéo dài đến thời nhà Minh, nhà Thanh năm 1368 đến 1911. Và đây cũng là một bến cảng cổ xưa và phát triển nhất của Trùng Khánh từ thời bấy giờ. Bây giờ mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh di chuyển đến đó. Và cũng như mọi khi thôi, Linh lại đang bước trên những con đường của thành phố Trùng Khánh này. Đây là ngày thứ 3 Linh có mặt tại đây. Và không phải là mình không thể nào mà đi những cái chuyến xe buýt hay là đi tàu điện ngầm cũng như là đi taxi. Tuy nhiên là Linh muốn đi bộ để có thể quay về những hình ảnh đời thường, đời sống trong cái quá trình mình di chuyển đến cái khu vực địa điểm đó, chia sẻ đến quý vị khán giả nhiều hơn. Đó. Và trong những ngày ở đây thì Linh đã đi bộ rất là nhiều. Mỗi ngày có lẽ là đi khoảng hơn 10 mấy cho đến 20.000 bước. Linh có một chiếc đồng hồ nó có thể đo về cái số bước mà mình đi mỗi ngày. Thì như ngày hôm qua Linh đã đi bộ lên tới tận 18.000 bước. Và đây là một cái điều nó rất là đặc biệt với mình. Bởi vì là khi mà ở Việt Nam ấy thì ít khi nào mà mình ra ngoài mà mình không sử dụng phương tiện lắm. Và mặc dù bây giờ cũng đã là cái buổi chiều tối rồi, tuy nhiên là thời tiết ở đây vẫn còn rất là nóng. Có lẽ là nếu quý vị khán giả xem những video trước đó của Linh thì sẽ biết rằng là Linh cũng mới di chuyển từ Quý Châu đến đây. Đúng là thời tiết của Quý Châu vào cái mùa này thực sự là rất là hợp lý để có thể là mọi người đến nghỉ dưỡng, du lịch gì đó. Và ngay đây thôi là một cái nơi để xuống với khu vực tàu điện ngầm của thành phố này. Ở thành phố Trùng Khánh thì có một hệ thống tàu điện ngầm đứng thứ 3 tại Trung Quốc, hơn 500 km mọi người ạ. Nó chỉ sau Bắc Kinh và Thượng Hải mà thôi. Và ở đây về hệ tầng giao thông, hạ tầng giao thông, những cái cơ sở hạ tầng liên quan đến giao thông thì có lẽ nó là một cái thành phố độc đáo nhất, và cũng là một cái thành phố mà dễ khiến chúng ta gọi là bị lú nhất theo như bạn Khang nói. Đó. Linh và bạn Vương Khang thì trong chuyến đi này hai người đi cùng nhau. Tuy nhiên là gần như là chỉ có là thuê khách sạn và ở cùng nhau thôi để tiết kiệm chi phí. Còn lại thì đến một thành phố và mỗi người là cứ đi một hướng. Hôm thì người thì quay cái này, người thì quay cái kia. Và mỗi người thì đều có những cái góc nhìn khác nhau này, hay là có nhiều khi là có những cái quan điểm khác nhau. Đó, cho nên là thường là mỗi người một hướng. Đó, thưa quý vị, Linh sẽ đi theo một cái lộ trình mà đã được vẽ sẵn ở trên bản đồ như vậy. Và như quý vị khán giả có thể thấy là cái khu vực này nó giống như là một cái bán đảo ấy. Đó. Và quận này thì được gọi là quận Du Trung của thành phố Trùng Khánh, cũng là quận trung tâm. Và những ngày nay thì Linh với bạn Vương Khang đều ở khu vực những cái khách sạn quanh khu vực này. Và bây giờ thì mình sẽ di chuyển theo hướng mũi tên để đi đến với cái điểm đỏ đỏ ở đây này. Đó. Và khi vừa nhắc đến cái chữ mọi người thì Linh vô tình Linh nhớ đến cái bình luận hôm trước mà Linh đọc được ở trên kênh của mình. Đó là có một vị khán giả nói rằng là nếu mà gọi khán giả là mọi người thì đừng quay vlog nữa, hay là quay và tự mình xem thôi. Đấy, thì thực sự là Linh cũng không hiểu là tại sao không thể gọi là mọi người được. Bởi vì đây Linh nghĩ rằng là một cái cách gọi nó rất là phổ biến ở miền Bắc thôi. Hoặc là có lẽ là ở trong Nam hay là như thế nào đó thì cái chữ đó nó mang một cái ý nghĩa miệt thị hay gì đó. Nhưng mà thực sự là khi mà Linh nói như vậy thì Linh không hề có
có ý gì cả, bởi vì tất cả những người xem ở đây đều là những khán giả của Linh, và những người xem như vậy thì cũng là một cái động lực để mà Linh có thể tiếp tục trong những hành trình mà quay YouTube, quay những hình ảnh về đời sống, đời thường ở Trùng Khánh hay là ở một thành phố khác để chia sẻ đến mọi người nhiều hơn nữa. Đó, vậy nên là Linh xin phép là Linh vẫn sẽ sử dụng cái chữ này thôi, bởi vì nó cũng là một cái thói quen sử dụng về ngôn từ, cũng như là Linh nghĩ rằng là nó cũng không, cơ bản là trong đầu mình nó cũng không có một cái ý nghĩ miệt thị. Nhiều khi mình còn chả nghĩ đến là nó có cái ý nghĩa gì nữa cơ. Đó, chỉ đơn giản là đây là một cách gọi thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ lại sang bên đường giống như những người Trung Quốc này. Đó. Di chuyển ở thành phố Trùng Khánh này thì chúng ta sẽ dễ dàng bắt gặp rất là nhiều những cái bạn gái xinh xắn, ăn mặc đẹp. Bởi vì đây là một cái thành phố phát triển về du lịch cũng thuộc diện là bậc nhất của Trung Quốc mọi người ạ. Mặc dù là thời tiết của mùa này cực kỳ là nóng luôn, tuy nhiên là Linh khi mà ra đường, kể cả là không phải là ngày cuối tuần thì vẫn thường xuyên gặp rất là nhiều những gương mặt trẻ tuổi này, những bạn thanh niên này, có nhiều bạn còn đi du lịch một mình. Và Linh cũng đã từng chụp ảnh cho khá là nhiều bạn trong cái thời gian này. Ở đó các bạn đi một mình và thấy Linh cũng đi một mình, cho nên là người ta rất là gọi là tin tưởng để mà nhờ Linh chụp ảnh. Cũng có lẽ là do thấy mình cầm những cái máy quay cho nên là họ nghĩ rằng là mình chụp đẹp hơn những người khác ấy. Vậy nên là người ta cũng thường xuyên nhờ Linh làm một cái việc như vậy. Đến đây thì Linh sẽ cần phải xuống một cái cầu thang bộ. Sau đó thì mình sẽ di chuyển sang bên phía bên kia đường mọi người nhé. Đó. Ở đây thì họ có những cái chỗ như vậy để mà cho những người đi bộ ấy có thể sang đường một cách an toàn và thuận tiện hơn. Thì ngã tư nào thì cũng có những cái điểm như vậy mọi người ạ. Có những khu vực thì người ta còn có cả thang máy nữa. Tuy nhiên là cái khu vực này thì không có, chỉ có là những cái bậc cầu thang như vậy thôi. Và dưới này thì đấy, họ lại có những phần đất khác ấy để người ta có thể là mở những cửa hàng, hoặc là tóm lại là để những người kinh doanh buôn bán, người ta có thể thuê cái địa điểm để bán hàng ở ngay bên dưới luôn. Nó rất là hay. Đó, mình sẽ đi xuyên qua những cái chỗ như vậy. Và ở khu này thì tập trung là những cái người mà làm về may mặc, sửa chữa đồ. Đó. Đa phần là thấy toàn là những người già thôi. Có thể là những người này thì sẽ có cuộc sống khó khăn hơn là những người khác. Vậy nên là họ có thể cũng được ưu tiên để mà gọi là thuê những cái vị trí như vậy, để mà làm một trong số những cái công việc của họ, để họ có thể là kiếm thêm thu nhập và sinh sống. Những cây lấy nước tự động này, đó, chúng ta chỉ việc đến những cái cây này và lấy nước một cách miễn phí thôi mọi người ạ. Đó, ví dụ như anh này, anh đang lấy này, đấy. Rất là hay luôn. Nói chung là những cái gì mà liên quan đến công cộng của Trung Quốc thì họ đã làm rất là tốt rồi. Vì ở đây là địa hình của một cái thành phố núi, cho nên là nhiều khi là chúng ta cũng chả phân biệt được là mình đang đứng ở tầng mấy thuộc cái thành phố này đâu mọi người ơi. Cho nên là nhiều những cái tòa chung cư ấy, người ta có những cái lối cầu thang để những cái người dân đi bộ này họ có thể đi vào, và sau đó thì để đi ra một con đường khác mà nó lại xuyên qua những cái căn nhà chung cư mọi người nhé. Nó cực kỳ là ảo diệu luôn. Và những cái vị trí như vậy ở trên đường phố là những vị trí mà chúng ta có thể là đổi pin đấy mọi người ạ, đổi pin cho những chiếc xe máy điện đấy. Đó. Thành phố này thì vẫn sử dụng xe xăng rất là nhiều, bởi vì cái địa hình nó như quý vị khán giả có thể thấy, và cũng như những gì Linh đã truyền tải trong những video trước ấy, thì sẽ thấy rằng là địa hình ở đây nó là đồi núi, cho nên là nó cứ lên dốc rồi xuống dốc rất là nhiều luôn. Có lẽ là cũng không bước quá là xa nữa đâu thì Linh sẽ đến được cái địa điểm mà mình muốn đến thôi. Đó là cái khu phố cổ, nơi được coi là hóa thạch sống của văn hóa Trùng Khánh, đã có lịch sử hơn 2.300 năm rồi. Đấy, bây giờ Linh lại phải xuống tiếp cầu thang để sang bên kia. Và ở đây thì họ có cái thang máy này, đó. Nhưng mà thang máy theo cái chiều lên, còn xuống thì chúng ta vẫn sẽ phải là đi bộ thôi. Lát nữa mình đến bên kia, hướng bên kia thì mình sẽ được lên thang máy như này. Nó đỡ mỏi chân hơn được một tí. Ở Trung Quốc người ta sao lại có thể có một cái tầm nhìn nó dài hạn như vậy nhỉ? Người ta có thể
nghĩ rằng là sau này người ta sẽ làm những hệ thống đường như vậy dưới lòng đất. Và đúng là ở dưới nó như một cái thành phố khác luôn rồi. Lúc nãy thì chỉ thấy một vài những cái cửa hàng của một vài những người lớn tuổi họ gọi là sửa sang quần áo thôi. Còn đến đây thì đã thấy nhiều những người trẻ người ta đi lại dưới này. Có lẽ là sắp đến cái địa điểm đó cho nên là mình mới thấy nhiều người như vậy. Đó, và như quý vị khán giả có thể thấy là ai cũng gần như là rất là dễ bị lạc đường. Bởi vì là không phải những người mà chúng ta đang thấy thì đều là những người ở Trùng Khánh này đâu. Họ đa phần nhiều lắm, rất là nhiều cũng là người từ địa phương khác đến du lịch thôi. Và người ta cũng chả khác gì mình cả, cũng không biết đường và cũng đi theo bản đồ. Hóa ra ở đây là còn có một cái tuyến tàu điện ngầm ở bên dưới này nữa, cho nên là bảo sao đông người đi ra đi vào như vậy. Đây này, đó, chúng ta xuống dưới kia là chúng ta sẽ lại đến cái nhà ga tàu điện ngầm. Và cái chiều cao từ đây xuống dưới cực kỳ cao mọi người ơi, phải tầm 60-70 mét chứ không phải là 20 mét đâu. Và thưa quý vị, mặc dù là chưa đến cái địa điểm đó đâu, nhưng mà Linh thấy là những cái tòa nhà bên này thì cũng rất là ấn tượng và đang thu hút cũng khá là những bạn trẻ đến chụp hình. Cho nên là Linh cũng sẽ đi sang đó để xem là ở bên đó có gì hay không. Ví dụ là đây là những cái tòa nhà này, nó trông rất là vừa cổ kính mà vừa hiện đại. Và cái màu sắc của nó thì nó tạo nên là những cái hình ảnh rất là đẹp. Ví dụ như là đây là một chiếc xe buýt trông cực kỳ hay luôn. Wow. Họ trang trí những cái chiếc xe buýt cũng rất là đẹp luôn. Ngay bên này thôi thì chúng ta sẽ thấy là những cái công trình mà có vẻ là cũng rất là thu hút đấy. Linh cũng không rõ là đây là cái công trình gì, tuy nhiên là bây giờ mình sẽ phải sang đường thôi. Nếu mà nhìn theo cái vị trí ở trên bản đồ ấy thì từ đây cho đến cái địa điểm của khu phố cổ đó nó chỉ còn cách khoảng tầm 200-300 mét thôi. Mà Linh cũng không rõ là liệu đây có phải là một cái góc nào đó của khu phố cổ đó không. Tạm thời thì đang thấy nhiều người đứng chụp hình nên là Linh cũng muốn vào để xem ấy. Đó. Ở đây thì chắc là không phải cái khu phố cổ đó rồi. Bởi vì là những cái hình ảnh này thì trông nó cũng khá là hiện đại. Tuy nhiên là trên đường đi mình gặp thì mình cứ vào quay thôi. Đó, ở trên tường thì có những con gọi là những cái hình thù của những thú bông ấy. Vậy nên là các bạn nhỏ, các bạn trẻ cũng thích chụp hình. Đây là một cái loài hoa gì không rõ nữa, tuy nhiên là thấy cũng nở rất là nhiều ở cái thành phố này. Không hiểu là hoa này tên gì nhỉ? Đấy. Thưa quý vị, đây là hoa tường vi. Đó, Linh vừa nghiên cứu ở trên mạng xong. Ở đây có một cái cột cũng không rõ là cái cột gì nữa, nhưng mà nó có cả cái bậc thang để có thể là leo lên cơ. Nó có thể lấy nước ở đây mọi người ạ. Chúng ta có thể lấy nước ở đây thì phải. Thấy có một cái vòi này. Nhưng mà không hiểu là bây giờ mình lấy thì nó có sao không. Chúng ta sẽ đọc thông tin ở đây nhé. Thưa quý vị, sau khi tìm hiểu thì Linh biết được rằng cái tên của cái cột này có tên là bếp hổ. Và bếp hổ là nơi chuyên cung cấp nước nóng. Và trước khi máy nước nóng ra đời thì đây là hệ thống cung cấp nước nóng mà mọi hộ gia đình trong thành phố đều không thể thiếu. Và đây cũng là nơi người dân uống và trò chuyện với nhau hàng ngày. Vào những năm 1980 thì quán trà Chia Yuán trên đường Uyi, Chia Phang Pei có bếp hổ lớn nhất Trùng Khánh. Nồi hơi có 6 vòi nước, giá nước nóng là từ bình 5 pao là 1 xu và bình 8 pao là 1,5 xu. Đó là những cái thông tin mà Linh đọc được dựa trên cái tấm bảng nó gắn ở trên cái bếp này. Đó. Nhưng mà cũng không hiểu tại sao là bếp thì tại sao nó phải xây cao như vậy nhỉ? Đúng là mình cũng không hiểu thật sự luôn. Không biết là quý vị khán giả nào có thể hiểu được là cái kiến trúc của cái việc xây bếp như vậy là có ý nghĩa như thế nào không ạ? Ở gần với vị trí bếp hổ thì dưới này sẽ có những cái quán ăn mà liên quan đến đặc sản của Trùng Khánh. Ví dụ như là dưới này mình đã nhìn thấy là một cửa hàng bán về mì Trùng Khánh này.
Và ở bên cạnh đó thì lại là một cái ngôi nhà khác, có lẽ là lại bán một cái sản phẩm đặc trưng, đặc sản nào đó của Trùng Khánh. Tuy nhiên là Linh sẽ bước theo hướng này. Đây là một cái hướng mà sẽ đi xen kẽ qua những cái khu nhà. Và ngay đằng trước này thôi thì lại có một cái cửa hàng gì đó, cũng có lẽ là bán những cái bát thạch như là như là những cái video trước mà Linh đăng ấy. Thì quý vị khán giả đã thấy là Linh thử những cái món chè, món thạch của cái thành phố này rồi. Ở đây thì Linh cũng thấy khá là đông người đang chờ để đến lượt gọi là đến lượt của mình. Và có vẻ như là quán này cũng là một quán nổi tiếng, khi mà Linh thấy những người mua họ mang theo máy ảnh và họ chụp hình check in với khu vực này cũng rất là nhiều. Có vẻ như là đây là quán về lẩu Trùng Khánh đây mọi người ạ, chứ không phải là quán về món thạch như là hôm trước Linh ăn đâu. Đó. Để mà ăn lẩu này thì là vào cái thời tiết này Linh thấy rằng nó thực sự là rất là nóng luôn. Tuy nhiên là khi mà đến thành phố này mình không thử món lẩu thì cũng có lẽ là cũng hơi đáng tiếc. Nhưng mà cái đó thì có lẽ phải để hôm khác Linh rủ bạn Vương Khang cùng nhau đi và cùng nhau ăn để trải nghiệm thôi. Thưa quý vị, vì việc là đi vào trong những khu dân cư cho nên là Linh thấy mấy cái xe nó cực kỳ gọi là lạ mắt luôn. Những cái chiếc xe ô tô nhưng mà nó là 3 bánh mọi người ạ. Buồn cười cực kỳ luôn, nhìn lạ không đỡ được. Có lẽ là những cái xe này thì người ta cũng không còn sử dụng nữa đâu. Linh đã thấy nó rất là cũ kỹ rồi và người ta đã gần như là chắc là người ta đã bỏ rồi. Tuy nhiên là cái mẫu xe như vậy lần đầu tiên mình nhìn thấy trong cuộc đời này luôn ấy. Trông nó cực kỳ buồn cười luôn. Giống thì y như là bên ngoài thì giống như chiếc ô tô nhưng mà có đúng là 3 bánh này. Đây, trông lạ cực. Không biết là đây là cái thương hiệu về cái xe tên là gì nữa. Linh lại ra đến ngay mặt ngoài phía con đường này rồi. Và như quý vị khán giả thấy thì ở đây những người dân họ cũng kéo những cái chiếc xe kéo của họ và bán những cái mặt hàng về hoa quả hay là về những cái món ăn đường phố. Đó. Đúng là sống ở cái Trùng Khánh này thì với những cái chi phí nó cũng khá là cao như thế thì nếu mà không bán hàng thì không hiểu là những người dân này họ sẽ phải sinh sống bằng cách nào nữa. Và đây thưa quý vị, sau khi mà đi đến cái khu vực này thì chúng ta lên một cái cầu thang và ở trên này thì sẽ có một cái điểm ngắm nhìn bên kia dòng sông. Đây là một cái cây cầu bắc ngang sông và có cả một cái hệ thống đường ray dành cho những tuyến metro nữa. Và ở kia là những cái tòa nhà gọi là những cái trung tâm về tài chính, về công nghệ của cái thành phố này. Và nếu như mà ở đây buổi tối chắc chắn là khi mà lên đèn thì hình ảnh ở đây sẽ rất là đẹp. Có lẽ là lát nữa Linh sẽ chờ đến cái khoảnh khắc buổi tối khi mà những tòa nhà này nó được bật đèn lên đèn để quay thêm những hình ảnh cho quý vị khán giả xem. Và đây, cái chỗ này chính là cái đỉnh của một cái ngôi nhà gọi là theo cái phong cách rất là truyền thống cổ xưa. Và hình như đây là một cái quán lẩu rất là nổi tiếng của Trùng Khánh thì phải. Linh đã từng thấy những hình ảnh này ở trên mạng rồi đó. Và có lẽ là Linh sẽ đi xuống bên dưới kia, bên dưới sát với dòng bờ sông thì mình nhìn cái tòa nhà này nó sẽ rõ ràng hơn. Đó. Lúc này thì mình cứ nghĩ là mình đang ở trên gọi là cái tầng thuộc diện là tầng thấp nhất rồi, nhưng mà không ngờ là đi và đến đây mình lại thấy là ôi, hóa ra bên dưới này nó còn cao như vậy cơ, và mình đã đứng ở một cái vị trí trên cao đến như thế này rồi. Chưa có treo什么? 多少钱一斤啊？20. Trông lạ quá. Lần đầu mà Linh thấy quả này 20 tệ một cân. 20 tệ một cân. Khoảng 70-75 nghìn mọi người ạ. Trông lạ cực kỳ luôn. Lần đầu Linh thấy luôn. Mà trông ánh sáng, trông nó rất là đẹp luôn. Chưa chuẩn mây ác à? Của ngoại quốc. 它那个是甜的，脆甜的嘛，也有一点带酸味儿，就跟那个杨梅是一样的。của mải sứ khoan. Đó, Linh lấy 10 đồng. Còn chưa biết ăn như nào luôn. Nhưng mà mua về để thử.
Linh thì hay thích mua hàng của những người bán hàng rong bởi vì là mình cũng muốn giúp đỡ họ. Vâng. Đấy, trả lời nhầm luôn, vâng luôn. Còn đây lại món gì đây? Thực sự là không hiểu luôn đấy. Không biết nó là quả hay là nó là cái gì luôn. Hay là đây là khoai tây nhỉ? Thôi, cái gì thì cũng sẽ mua một suất. Toa少钱一份？10元啊。一份。Cũng là 10 đồng. Đây này, sau đó thì người ta sẽ cho vào và cho những cái hỗn hợp về xì dầu hay là tóm lại là những cái bột cay gì đó vào lẫn lộn với nhau. Đấy, Linh cứ mua mấy món này xong rồi mình sẽ tìm một cái chỗ để ngồi để ăn thử. Trông nó cứ lạ lạ. 10 tệ. Đó. Linh gọi món nước chanh giã tay là 8 tệ. 8 tệ tương đương với khoảng là khoảng 30.000 mọi người ạ. Món này thì là đắt hơn, món này là 37.000. Còn dưới này Linh lấy 10 tệ cũng là 37.000. Ta uống cốc nước chanh cho mát. Thưa quý vị, Linh đã mua 3 món, trong đó thì có 2 món ăn và 1 món đồ uống. Ngay bây giờ đây thì chúng ta sẽ thử ngay cái quả này mọi người nhé. Quả này á, lúc nãy Linh hỏi tên rồi mà bây giờ Linh lại quên rồi. Và bên đỏ này thì có vẻ như là nó chín hơn này. Còn bên này thì nó vẫn còn hơi cái màu cam cam như này. Đấy, thì cũng không rõ là cái quả gì nữa. Ăn nó rất là giòn luôn và nhiều khi nghĩ rằng là nó là kẹo chứ không phải là quả luôn ấy. Vẫn không biết là nó là quả hay là kẹo nữa. Nhưng mà trong này thấy có cả hạt. Đó. Trong nó có cái như này. Có hạt. Nhưng mà quả này nếu mà ăn nhiều cũng không ăn được đâu, bởi vì là nó ngọt, nó rất là ngọt luôn. May mà lúc nãy chỉ có mua 10 tệ thôi, được một cái túi nhỏ nhỏ như này thôi. Thấy ông chú bảo là 20 tệ là 1 cân, thì tương đương với là 20 tệ chỉ là nửa cân Việt Nam thôi. Có nghĩa là khoảng 75.000 tính theo cái tỷ giá hiện tại. Mà vẫn chưa rõ là quả đấy là quả gì. Còn đây thì mình đoán là khoai tây, nhưng mà khoai tây nó cỡ nhỏ. Và đúng là khoai tây thật mọi người ạ. Khoai tây chẳng qua là nó là cái loại cỡ nhỏ thôi. 10 tệ. 10 tệ được hộp này là cũng khá là nhiều. Ăn hết hộp này là chả cần phải ăn cơm hay là ăn mì hay ăn gì nữa. Mấy hôm nay ở với thành phố này thì Linh cũng chưa được thử nhiều những món ăn đâu. Chủ yếu là Linh ăn mì. Mà có cái là ăn mì ở ngoài quán ấy, Linh còn không hợp nữa. Vậy nên là Linh toàn mua những hộp mì về gọi là về phòng khách sạn ăn thôi. Còn cơm hay các thứ thì là cũng ăn rồi nhưng mà cảm thấy là nó không hợp lắm. Ngoài ra thì có một cái món thạch, đó là đấy, món thạch lẫn lộn những cái loại topping với nhau, trong đó có cả hoa quả hay là có một số những loại thạch khác nhau. Đó, thạch xương sáo á. Thì cái món đó là Linh ăn được nhiều nhất. Đó, sau khi mà ăn cái này rồi, trong này nó có hạt tê mọi người ạ. Có cái loại hạt tê của Trung Quốc á. Ăn mà nó sẽ rất là tê lưỡi. Và tiếp theo mình sẽ uống trà chanh, nước chanh. Thì nó sẽ tạo ra một cái cảm giác cực kỳ gọi là như kiểu mình đang uống một cái loại nước soda ấy. Đấy, như là đang uống soda chanh ấy mọi người ạ. Đó, bước một hồi thì chúng ta lại ra được đến một cái địa điểm, một cái vị trí có thể ngắm nhìn sang bên kia dòng sông một cách rất là rõ nét, rõ ràng luôn.
Và như lúc đầu quý vị khán giả có thể nhìn ở trên bản đồ ấy, thì chúng ta đang ở một cái khu vực là bán đảo mà, cho nên là bên cạnh nó đương nhiên là những cái dòng sông rồi. Vâng, thưa quý vị khán giả, khi mà đứng ở vị trí này thì chúng ta lại càng nhìn rõ hơn những hình ảnh về phía bên kia của thành phố. Đó là những cái tòa nhà cao tầng, và Linh đang chờ đợi đến khoảnh khắc mà lát nữa thôi, khoảng 8 giờ đúng vào giờ buổi tối, có nghĩa là còn khoảng 20 phút nữa, thì tại đây những cái ánh đèn kia sẽ được bật lên và trở nên rất là hiện đại, sống động, và được rất là nhiều người đến đây chỉ chờ một cái khoảnh khắc lên đèn như vậy. Quý vị cũng có thể thấy rằng hiện tại đang có một con tàu đi ở trên cầu, đó là một cái tuyến metro của thành phố này. Và con tàu này thì nó sẽ còn đi xuyên qua những cái tòa nhà nữa. Và tuy nhiên là Linh chưa được cái trải nghiệm cái đó, nhưng mà trong tập khác thì có lẽ Linh cũng sẽ đi tìm và trải nghiệm những cái chuyến tàu này. Và cả một cái khu phố này thì được gọi là khu phố Hồng Nhai Động. Đó, đây cũng chính là khu phố mà Linh đã nhắc đến ở phía đầu video, nơi mà Linh tìm nhất định là phải tìm đến đây vào ngày hôm nay. Và ở đây thì có một cái kiến trúc, nó gồm có 11 tầng và cao 75 m mọi người ạ, tính từ cái khu vực là ở trên cao nhất này. Đó, và chỗ mà Linh đứng đây thì cũng chưa phải là cái tầng cao nhất đâu. Đây có lẽ là tầng thứ 9, tầng 10 gì đó, bởi vì là Linh vừa xuống 2 lần như vậy rồi. Ở đây thì sẽ có những cầu thang bộ xuống như vậy này, và có rất là nhiều những kiến trúc, những ngôi nhà mang phong cách cổ xưa. Tuy nhiên thì đương nhiên là họ đã cải tạo lại rồi và nó mới trở nên là đẹp như ngày hôm nay. Nơi này thì trước đây chính là một trong những cái khu phố dành cho người lao động tại thành phố Trùng Khánh này, và cũng là một trong những khu ổ chuột tại thành phố này. Và bây giờ thì đã trở thành một cái địa điểm du lịch rất là nổi tiếng của thành phố Trùng Khánh. Ở bên dưới kia thì chúng ta sẽ thấy những cái con tàu rất là lớn luôn, những con tàu rất là lớn, và cực kỳ đông người đang đứng ở phía dưới để lát nữa thôi khi mà những ánh đèn được bật lên thì ngoài cái hình ảnh của những tòa nhà phía bên kia sáng đèn tạo nên những hình ảnh hiện đại, thì ngay bên này thôi đó là một quán lẩu rất là nổi tiếng, và nó là một công trình về kiến trúc cũng được rất là nhiều người từ khắp nơi đổ dồn đến chỉ để chụp hình check in với nó. Bây giờ thì Linh không dám rời khỏi cái vị trí này luôn, bởi vì nếu mà mình rời khỏi thôi thì chắc chắn là sẽ bị mất chỗ và lát nữa sẽ không thể thấy được cái khoảnh khắc lên đèn đặc biệt gọi là thú vị ở đây. Vậy nên là Linh sẽ cố gắng chờ thêm khoảng 15-20 phút nữa thôi để mình có thể quay được cái khoảnh khắc đó, và sau đó thì Linh cũng sẽ đi xuống dưới như những người đang ở dưới này để quay thêm cái hình ảnh từ góc dưới. Chúng ta có thể nhìn lên trên này để xem là giữa hiện đại và cổ kính thì thành phố này nó bên nào thì sẽ đẹp hơn. Hiện tại là mình đang thấy là bên kia là của những cái sự hiện đại này đó, còn bên này nơi mà Linh đang đứng đây nó là một cái sự hòa trộn giữa hiện đại và cổ kính. Ở trên sông ấy thì mình còn thấy cả những người đang chơi những trò chơi, ví dụ như là những chiếc cano đang phóng ở trên mặt nước, hay là những cái trải nghiệm mà mua vé lên thuyền, lên tàu rồi sau đó thì đi dọc theo dòng sông này. Cực kỳ là đông người luôn. Mặc dù là bây giờ trời còn chưa tối, tuy nhiên là đã cực kỳ đông người đang đổ dồn về cái con phố này. Quá là đông luôn. Và có lẽ là cái khu phố này thì ở một góc nhìn Linh đang đứng ở đây thì nó sẽ không hiển thị, không rõ ràng được hết đâu. Tuy nhiên là có những cái gì mà có thể quay được thì Linh sẽ quay hết cho mọi người xem. Và đây là cái phía vị trí đằng sau lưng của Linh. Thì ở ngay đây thôi là những cái tòa nhà chung cư, những tòa nhà chung cư cao tầng. Và đúng là không rõ là mình đang đứng ở tầng thứ mấy luôn, thật sự là như vậy luôn. Bản đồ việc Linh sử dụng cái bản đồ của Trung Quốc ấy, Linh đã đi khá nhiều những thành phố rồi và mình rất là tự tin. Tuy nhiên là đến cái thành phố này mình vẫn dùng bản đồ như vậy, nhưng mà mình đã lạc rất nhiều lần rồi, và chắc chắn là không phải chỉ riêng Linh đâu, còn rất là nhiều người ta cũng sẽ lạc như Linh mà thôi. Thưa quý vị, là bây giờ đã là 19 giờ 54 phút rồi và chỉ còn khoảng 6 phút nữa thôi thì những hình ảnh phía sau lưng Linh đây, những cái tòa nhà đó thì sẽ được lên đèn. Bây giờ đã là 20 giờ rồi và những ánh đèn ở phía trước đã được bật lên một cách rất là sáng sủa. Và ngay như bên này thôi thì những hình ảnh về cây cầu cũng như là cái quán lẩu nổi tiếng của thành phố Trùng Khánh này cũng đã được bật lên những cái ánh đèn vàng rồi. Quá là đẹp mắt luôn. Đứng ở trên này thì mới thấy là wow, thực sự là đây là một cái thành phố cực kỳ là phát triển và năng động. Ở bên dưới thì cái lượng người đi lại cũng chật kín người rồi mọi người ạ, như những con kiến luôn khi mà chúng ta đứng từ trên này. Thực sự là đẹp quá mọi người ạ.
Nó chỉ là những ánh đèn neon nó hòa trộn với nhau thôi. Tuy nhiên là đã tạo nên một cái hình ảnh rất là huyền ảo, huyền bí ở ngay bên cạnh dòng sông Gia Lăng. Quá là đẹp luôn. Những tòa nhà thì ngoài những dòng chữ ví dụ như là tôi yêu Trùng Khánh hay là tôi ở Trùng Khánh đợi bạn, thì còn có những tòa nhà ví dụ như là tòa kia kìa, thì nó là những bức tranh về phong cảnh được chiếu gọi là ánh đèn neon, quá là đẹp mắt luôn. Đó. Xa xa ngoài kia là cũng là những cái tòa nhà khác, và thực sự là nó hòa quyện với nhau để tạo nên một cái hình ảnh cực kỳ là bắt mắt, cực kỳ là sống động và vô cùng hiện đại. Bây giờ thì Linh sẽ đi xuống dưới những cái tầng lầu ở bên dưới để xem là ở dưới đó thì có những cái gì thú vị, và đi sát dọc bờ sông để xem là những cái người đang di chuyển ở dưới dọc bờ sông đó thì họ có những cái hoạt động gì nó lạ mắt, nó thu hút hay không. Mời quý vị khán giả là chúng ta sẽ cùng nhau tìm đường và đi xuống dưới thôi. Và thưa quý vị, Linh đang di chuyển theo một con đường nó được xây dựng dựa trên những cái vách đá núi, và hoàn toàn là rất là có nhiều những điểm để chúng ta có thể đứng và chụp hình với những cái tòa nhà ở bên kia của thành phố. Không nhất thiết phải là đứng ở cái vị trí mà lúc nãy mà Linh đang đứng. Đây, quý vị khán giả có thể nhìn một cách rõ ràng này, đó. Và cũng không rõ là hiện tại mình đang đứng ở tầng thứ bao nhiêu nữa, nhưng mà bây giờ thì chúng ta sẽ phải tìm đường để xuống với tầng 1. Đó, ở đây nó phát triển những hệ thống cầu thang như vậy đây. Và cái con đường này thì chắc là còn khá dài nữa ở trên hướng kia. Tuy nhiên là Linh sẽ đi xuống theo cái hướng cầu thang ở đây luôn. Cái cầu thang này thì nó cũng nhỏ thôi, nó chỉ khoảng tầm 1 mét thôi, vậy nên là người lên thì người xuống phải gọi là phải tránh đường ấy. Đó, có rất là nhiều điểm để chúng ta có thể đứng và chụp hình cơ, chứ không nhất thiết là phải đứng ở trên tận trên kia đâu. Quá là đẹp mắt luôn. Và đặc biệt là những cái khu vực vui chơi như này thì toàn là những khu vực công cộng thôi mọi người. Có nghĩa là mình sẽ không mất một cái loại tiền vé để loại tiền phí nào để mà mua vé cả. Đó, và đây thì những người già người ta cũng bày hàng hóa ra để bán. Đây này, khi mà bước xuống đây thì vẫn còn rất là nhiều những góc hình khác để chúng ta có thể đứng dựa vào đây và chụp hình rất là rộng rãi luôn. Theo như Linh tìm hiểu ấy, thì là ở đây sẽ có 11 tầng mọi người ạ, 11 tầng được xây dựng dựa vào vách đá. Cả một khu này gọi là khu Hồng Nhai Động. Đó là đẹp mắt luôn. Ở dưới những cái chân cầu thang ấy thì là họ sẽ tận dụng cái mặt bằng để có thể làm nên những cái gọi là những cái cửa hàng, ví dụ như là bán hoa quả, bán chè như thế này. Đó, và đây là một con đường được gọi là làm bằng những thanh gỗ, trông nó vẫn còn kiểu như là nó giữ được những cái nét cổ kính ấy, cổ xưa ấy, cho nên là nó lại càng hay hơn, chứ không phải là những con đường mà kiểu như là đường bê tông chẳng hạn. Và một bên là những vách đá như này đây mọi người. Đó, một bên là những vách đá như thế này đây. Linh mới có di chuyển xuống khoảng 2-3 tầng thôi. Vẫn còn phải đi khá là nhiều tầng nữa thì mới có thể xuống đến dưới mặt đất. Giá格又实惠，1根就能让你快乐翻几倍。走过路过别错过，赶紧来享受这夏日专属的冰爽甜蜜。 Wow. Dần dần thì chúng ta đã thấy thêm những cái bạn nữ mặc những cái trang phục của những người gọi là những người phụ nữ thời xưa đó, những hầu nữ để chụp hình rất là đẹp mắt đây. Những cô công chúa, những cô Hoàn Châu cách ở trong những bộ phim Trung Quốc ngày xưa. Quên hết cách gọi tên rồi. Đến đây cái là lưỡi bị níu lưỡi lại rồi mọi người ạ. Vì phong cảnh ở đây nó quá là đẹp đi. Thực sự là
Nhiều khi ấy, những cái vách núi như vậy đôi khi nó cũng rất là bình thường thôi, nhưng mà do là cái Trung Quốc ấy, người ta có cái mắt nhìn mọi người ạ, có cái mắt nhìn, có cái tầm nhìn, và người ta xây nên những cái công trình ở bên cạnh, những công trình phụ như vậy, và tạo nên là những cái điểm nhấn về tham quan, những cái góc nhìn nó trở nên đẹp một cách lạ thường luôn đấy. Gặp ngay Tôn Ngộ Không rồi. Tôn Ngộ Không lên đây thỉnh kinh. Wow, xinh chưa, đẹp chưa? Xinh thì chắc là cái bạn đứng góc bên trong này xinh này. Cả trai cả gái đều đẹp trai xinh gái luôn. Wow, đẹp. Đây, càng bước xuống phía dưới lại càng gặp nhiều những cái bạn nữ mặc những cái trang phục chụp ảnh đẹp lắm. Wow, các bạn rất là xinh luôn. Đây này, wow, ở đây Linh thấy có một bạn trai mà cái trang phục này trông khá là ấn tượng. Ấn tượng ghê. Mà không biết là cái con đường này mình có thể đi được không nữa. Giống như là bị những cái người này người ta chiếm đường để người ta có thể là chụp ảnh rồi. Chắc là đi được thôi. Đây là con đường chung để mọi người đi lại. Thưa quý vị, xuống gần với bên dưới này thì chúng ta đã nhìn rõ ràng hơn cái khu vực là cái nhà hàng này. Đó. Cái nhà hàng này ở bên dưới mà đứng ở dưới đường ấy, đứng nhìn lên chụp thì còn đẹp hơn nữa. Bây giờ thì Linh đang xuống dưới dần dần rồi. Wow. Không những là nơi này có phong cảnh đẹp mà còn có rất là nhiều bạn gái xinh xắn nữa cơ. Các bạn đến đây chụp hình là quá là chuẩn rồi. Mà Trùng Khánh này cũng là phim trường của rất là nhiều những bộ phim nổi tiếng về cổ trang, và họ đến những khu vực phố cổ của Trùng Khánh này để chụp ảnh luôn, để quay phim luôn, chứ không cần thiết là phải dựng phim trường ở nơi nào khác nữa. Bởi vì là mỗi cái hình ảnh ở trên những con đường này thôi, hoặc là những cái khu phố cổ này thôi, thì nó đã không khác gì một cái phim trường rồi. Quá là đẹp mắt luôn. Đấy, em nhỏ này mặc đồ cũng rất là đẹp này. Wow, bạn này có chắc là xinh đấy. Wow, đẹp. Nó là cực kỳ là ấn tượng luôn. Trời ơi, sao mà có thể đông người đến như vậy. Wow. Đây còn có những cái bạn gọi là lấy cái mô tô của các bạn ấy ra đây để làm, có thể là làm cái trend. Đúng rồi, đây là một trend rất là nổi bật trên抖音, TikTok của Trung Quốc. Đó là ngồi trên những chiếc ô tô này, chụp ảnh và đi một cái đoạn đường nào đó, quay một cái video ngắn. Hình như là mỗi lần như vậy là 200 tệ, tương đương với khoảng là 750.000 tiền Việt Nam. Thưa quý vị, đây chính là cái nhà hàng lẩu mà rất là nổi tiếng ở trên những cái trang mạng truyền thông của Việt Nam, khi mà họ giới thiệu về cái tour du lịch tại Trùng Khánh của thành phố Trung Quốc. Hiện tại là lượng người di chuyển ở cái con đường này nó cực kỳ là đông luôn. Và bây giờ thì đúng là bây giờ chuyển sang là ngắm cảnh thì chúng ta hãy ngắm người thôi. Ngắm người thì thoải mái mà ngắm, bởi vì là quá là nhiều đi và quá là xinh đẹp đi. Không biết là khi mà cởi bỏ những lớp trang điểm thì các bạn ấy còn xinh đến cỡ như thế nào, nhưng mà bây giờ ăn mặc vào là nhiều bạn trông đúng như kiểu là thần tiên tỷ tỷ ấy mọi người ạ. Wow, bạn gái này xinh quá. Quá là xinh luôn. Ở đây còn có những bạn khác này, bạn kia cũng xinh, hai bạn kia cũng xinh. Bà bảo, 你可以看一下。 Wow, hai bạn này xinh. Đó. Bạn đang được chỉnh hình này đẹp lắm. Đó, chụp ảnh đẹp này. Xinh vô cùng luôn.
Đấy, các bạn gái xinh xắn thì còn rất là nhiều nữa. Vẫn biết là sẽ rất là đông nhưng mà không thể nghĩ được rằng là cái lượng người đến cái khu này để chơi nó đông đến như vậy thưa quý vị. Quá là đông luôn, chật kín người cả hai bên đường. Thưa quý vị khán giả, là sau một hồi chen chúc thì Linh cũng đã đến một cái bậc cầu thang để sang bên này đường. Và đúng là nó quá là đông người đi. Và khi mà đứng ở vị trí này thì chúng ta có thể nhìn rõ cái nhà hàng về những cái món ăn dân gian thì đúng hơn, chứ không chỉ là một cái quán lẩu Trùng Khánh ở đây đâu. Đó, một cách rất là rõ nét. Và cái nhà hàng này rất là to luôn. Có lẽ là chúng ta phải đứng ở bên kia cầu cơ, hoặc là đứng ở trên cầu thì mới nhìn được toàn cảnh của cái nhà hàng này một cách rõ nét nhất. Còn ở trên dòng sông đây thì có những con tàu cũng đang di chuyển và những con tàu chở khách. Linh cũng không rõ là cái giá vé để mà lên tàu này là bao nhiêu, nhưng mà Linh nghĩ rằng là nó cũng sẽ loanh quanh khoảng 100 tệ thôi. Linh nghĩ là cũng không đắt hơn đâu. Đó. Lúc nãy thì chúng ta đã bước ở những cái đây, bước ở cái khu vực này xuống. Đó, đây là những cái gọi là những cái nhà sàn nó được xây dựng cải tạo dựa trên những cái vách đá núi. Và ở trên núi thì lại có những cái chung cư khác đây. Đó. Và bây giờ cái con đường của Linh về ấy, lát nữa mà Linh cũng chưa biết là rõ là mình sẽ phải, chẳng lẽ mình lại leo lên trên này tầng 11 sau đó thì lại đi con đường cũ về sau. Bây giờ nghĩ thôi là đã thấy nản rồi mọi người ạ. Quá là kinh khủng luôn. Ở bên này cũng như vậy thôi, bên này thì cũng sẽ có rất là nhiều người, đông người, và mọi người dựa vào những cái gọi là thành lan can này để chụp ảnh cực kỳ là đẹp mắt luôn. Đó. Có rất là nhiều bạn trông sang chảnh, xinh xắn, đẹp, phải nói thật là có nhiều bạn vô cùng là đẹp luôn. Đó. Xinh lắm. Đây, đó. Và như quý vị khán giả cũng có biết là Linh ngoài việc đi qua YouTube như vậy thì Linh cũng có bán những cái tour du lịch liên quan đến du lịch Trung Quốc. Nếu quý vị khán giả có nhu cầu về du lịch tại Trung Quốc thì có thể nhắn tin cho Linh. Linh sẽ tư vấn để quý vị khán giả có thể là đến đây chơi chẳng hạn. Trùng Khánh thì thực sự là một nơi đáng để chúng ta đến để du lịch đấy mọi người. Chẳng qua là cái mùa này là nó hơi nóng thôi. Và có lẽ là nếu mà đi tự túc thì chúng ta sẽ phải đi bộ rất là nhiều. Còn đi theo tour thì chắc chắn là sẽ có những cái phương tiện xe buýt, xe ô tô để đưa đón chúng ta rồi. Đông vô cùng luôn. Và ngoài cái việc là Linh đang quay như vậy ấy, thì quý vị khán giả có thể thấy những cái cô gái hay là những chàng trai cũng cầm một chiếc điện thoại giống kiểu như là Linh như này. Nhưng mà các bạn ấy là quay vào những cái địa điểm du lịch để các bạn ấy bán tour trực tiếp tại đây luôn. Đó. Hay là ví dụ như đây chẳng hạn. Ví dụ như bạn này chẳng hạn. Đấy, bạn ấy cũng đang livestream, đang nói về những hình ảnh trên này để người ta bán tour du lịch. Ở Trung Quốc là thường là người ta bán tour thì sẽ làm như thế. Người ta sẽ đi đến những cái địa điểm du lịch và người ta trực tiếp livestream tại đấy luôn. Đồng thời là chốt đơn ngay tại livestream. Đó. Có nhiều bạn nhỏ rất là xinh xắn này. Hai bạn này thì trông còn trẻ lắm, cũng rất là xinh xắn. Chúng ta sẽ ngó sang bên này một chút nhé. Đây. Wow, bạn này cũng xinh lắm. Bạn này đang chụp ảnh với cây cầu. Có nhiều cặp đôi rất là đẹp luôn. Đấy.解放碑81号时间轻轨站，解放碑懂吗，美女？直达车这里买票哈。或者可以买。
Linh lên trên này và đang mua nước với cô này, và cô ấy hỏi Linh đến từ đâu thì Linh bảo là Linh đến từ Việt Nam, và cô ấy rất là bất ngờ và muốn cho Linh xem 2 bức hình. Đó là có vẻ như là 2 bức hình cô ấy chụp ở Việt Nam. Đấy, đang tìm. Đó, và lúc nãy thì Linh đã đi từ dưới cái chân gọi là phía bên dưới sát với bờ sông để lên được cái vị trí cũ mà lúc nãy Linh quay những tấm hình đầu tiên. Nha Trang. Chỉ年啊？就是去年。năm trước cô ấy mới đi. Cô này đang cho Linh xem lại những bức hình cũ. Đó, ta thấy cả tiền Việt Nam này. Như là hảo khát mà. Đó. Đây này, quán cà phê này, Linh còn nhìn thấy cái chữ quán cà phê này. Hấn hảo khát này. Đó, khá là có duyên khi mà gặp cô này 2 lần và mua nước với cô ấy 2 lần, và không ngờ là cô ấy lại cho mình xem những hình ảnh cô ấy đến Nha Trang vào năm vừa rồi. Và đúng là tiếng địa phương của những người Trùng Khánh thực sự là khó nghe luôn. Cứ giống như là kiểu như là ví dụ như là mình từ miền Bắc vào miền Trung hay miền Nam chơi chẳng hạn. Có khi còn là phải vào miền Tây đấy. Nó cực kỳ khó nghe như vậy, cho nên là nhiều câu nói, mặc dù là có những người đã học tiếng Trung khá lâu rồi, nhưng mà khi mà nghe những người địa phương Trùng Khánh nói chuyện ấy thì đôi khi còn phải đứng hình mất khá thời gian thì mới có thể là đoán được là họ muốn nói gì với mình. Đó. Và thưa quý vị, hôm nay Linh sẽ vào cái quán cơm này. Đây là một cái quán cơm bình dân mà mình đã có lần đi qua rồi nhưng mà chưa vào ăn. Đó, và hôm nay thì Linh đã vào đây và lúc nãy đã gọi một cái món ăn bất kỳ ở trên này. Tại vì là quá là mệt rồi và cũng không biết là phải ăn cái gì nữa. Đó, bây giờ thì người đầu bếp người ta đang làm rồi ở bên trong. Và cái quán này là cái quán bình dân thôi, nho nhỏ thôi. Những cái mức giá của những cái quán ăn, của những cái món ăn thì nó cũng chỉ loanh quanh từ 13 cho đến cao lắm là 25 tệ thôi mọi người ạ. Đó. Thì tương đương với khoảng là tầm 40 cho đến khoảng là 80.000 gì đó. Đấy. Bây giờ Linh rất là mệt rồi, đầu óc cũng không thể nào mà loát được rồi. Và thưa quý vị khán giả, thì Linh đã gọi 2 cái món ăn nó rất là dân dã, rất là đặc trưng thôi. Đó là một cái món mướp đắng xào thịt lợn với cả là một cái món gọi là trứng cà chua. Đó, 2 cái suất ăn này là có giá là 28 tệ, thì nhân lên thì nó tương đương với khoảng là 100.000 tiền Việt Nam thôi. Đó. Thì Linh thấy rằng là với cái giá thành như vậy thì có lẽ là nó sẽ đắt hơn của Việt Nam chúng ta một chút như vậy thôi, chứ cũng không phải là quá là đắt hay là gì đâu. Đó, ở đây là một cái quán rất là bình dân thôi. Và trong tập này chúng ta đã cùng nhau di chuyển đến một khu phố cổ nơi gắn liền với văn hóa Trùng Khánh, có chiều dài lịch sử hơn 2.300 năm. Chúng ta đã được ngắm nhìn một thành phố Trùng Khánh rất là hiện đại và phát triển từ trên cao, cũng như là được trải nghiệm một vài những cái món ăn đường phố và nhìn thêm những hình ảnh về các cô gái xinh xắn của Trung Quốc. Họ tụ tập, họ đổ xô, họ đổ dồn về cái khu vực đó để check in, chụp những bức hình đăng lên mạng xã hội. Trong những ngày sắp tới thì Linh còn ở lại Trùng Khánh và quay thêm những chủ đề khác nhau nữa, bởi vì Trùng Khánh còn rất là nhiều những thứ có thể quay và chia sẻ đến quý vị khán giả. Có rất là nhiều những chủ đề hay mà Linh đã tìm hiểu trước đó. Cảm ơn quý vị khán giả đã luôn đồng hành, đã luôn ủng hộ và theo dõi Linh trong chặng đường Linh quay YouTube. Hy vọng rằng trong tập này cũng như là trong những tập sắp tới thì quý vị khán giả vẫn dành một cái sự yêu thương như vậy đến với Linh cũng như là bạn Vương Khang. 2 người đều đang ở tại thành phố Trùng Khánh này để đi quay những tập chia sẻ về đời sống, về du lịch tại Trung Quốc. Đó, cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.